Nếu bạn nghĩ ẩm thực Pháp chỉ có phô mai, rượu vang hay bánh mì thì hãy chuẩn bị tinh thần, vì chắc chắn các bạn sẽ khám phá những góc rất khác của ẩm thực Pháp, nhiều món ăn độc lạ Pháp, những món ăn mà có người chỉ nghe tên thôi đã cảm thấy rất không bình thường. Trước khi đi vào những món ăn kỳ lạ, hãy cùng tìm hiểu một chút về văn hóa ẩm thực của nước Pháp, vì đây chính là chiếc chìa khóa để mở cánh cửa và hiểu tại sao nước Pháp lại có những món ăn rất dị như vậy. Pháp là một trong những quốc gia có ẩm thực thuộc vào loại phức tạp và cũng hấp dẫn bậc nhất tại châu Âu. Ăn uống không chỉ là để no cái dạ dày, mà ăn uống đôi khi là một nghi thức, rồi nhiều khi lại được nâng lên thành một nghệ thuật. Người Pháp có thể ngồi hàng giờ chỉ để thưởng thức một bữa ăn, từ món khai vị, món chính cho đến phô mai, tráng miệng, và cuối cùng thường sẽ kết thúc bằng một ly cà phê nhỏ. Một bữa ăn truyền thống kiểu Pháp thường kéo dài từ 2 cho đến 3 tiếng, đặc biệt là vào cuối tuần khi cả gia đình quây quần. Họ dùng mọi thứ có thể, từ rau củ, thịt cho đến cả nội tạng hay nhiều thứ mà nhiều người sẽ là bỏ đi. Ví dụ, trong khi chúng ta đã quen với thịt bò, thịt gà, mà đúng hơn là người châu Âu quen với những thứ thịt ấy, thì người Pháp có thể ăn những thứ mà đa phần những dân tộc khác, quốc gia khác tại châu Âu lại không chén. Một điểm thú vị nữa là mỗi vùng của Pháp lại có một phong cách ẩm thực riêng. Ví dụ, vùng Normandy của nước Pháp, một vùng nổi tiếng trong chiến tranh thì nổi tiếng với táo, bơ và kem. Vùng Provence thì đầy ô liu, thảo mộc và cá biển. Trong khi đó, vùng Bordeaux là thiên đường của rượu vang và thịt đỏ. Chính sự đa dạng này đã tạo ra những món ăn độc lạ mà chúng ta chuẩn bị khám phá trong câu chuyện ngày hôm nay. Và người Pháp phải nói rằng cũng rất mê những khu chợ giống như ở Việt Nam. Nếu bạn đến Pháp thì bạn có thể ghé thăm một khu chợ ở địa phương, nơi người nông dân sẽ bán những sản phẩm tự làm, ví dụ như là phô mai họ tự làm, xúc xích cũng được làm thủ công và cả những nguyên liệu lạ lùng mà bạn sẽ thấy trong video sắp tới. Món đầu tiên chắc chắn nhiều người đã nghe qua, đó là món ốc sên, và mình cũng đã làm một video về món này rồi. Nghe thì hơi sợ nhưng đây là một món rất nổi tiếng của Pháp. Thậm chí món này còn được coi là một đặc sản cao cấp. Đừng tưởng người Pháp ra vườn bắt ốc sên về và nấu một cách bình thường. Họ dùng những loài ốc sên nuôi đặc biệt, được làm sạch kỹ lưỡng, rồi luộc sơ trước khi nhồi vào vỏ, phủ bơ tỏi và rau mùi tây, sau đó nướng cho thơm lừng. Khi ăn thì người ta sẽ thấy ốc sên có kết cấu dai nhẹ, hơi giống nấm, nhưng thấm đẫm vị béo ngậy của bơ và mùi thơm nồng của tỏi. Món ốc sên là một trong những món tạo ra thương hiệu của nước Pháp tại châu Âu, và món này thường được phục vụ trong những nhà hàng sang trọng, đi kèm với một cái kẹp nhỏ để mà gắp ốc. Một món nữa mà người Pháp cũng rất nổi tiếng đó là món gan ngỗng. Đây là một biểu tượng của ẩm thực Pháp, tất nhiên phải là món gan ngỗng béo. Gan ngỗng béo này thì có vị béo mịn tan trong miệng, thường được ăn dưới dạng pate, cắt lát hoặc là áp chảo. Nó hay ăn kèm bánh mì nướng và một chút mứt ngọt như là mứt sung để cân bằng gia vị. Nhưng điều khiến cho món gan ngỗng này trở nên nổi tiếng đó là cách sản xuất vô cùng kỳ lạ. Để có gan béo, người ta nuôi ngỗng hoặc vịt theo cách đặc biệt, khiến gan to gấp nhiều lần bình thường. Phương pháp này gây tranh cãi vì nhiều người cho rằng nó không nhân đạo. Tuy nhiên ở Pháp, gan ngỗng béo vẫn là một món ăn xa xỉ và thường xuất hiện trong các dịp lễ, nhất là dịp Giáng sinh. Bạn tưởng rằng ở Việt Nam mới có món gà đồng mà chúng ta vẫn gọi là ếch, thì ở Pháp cũng có món đùi ếch chiên. So với truyền thống châu Âu thì có vẻ là hơi lạ lùng, bởi vì đùi ếch chiên thì nghe rất giống một món châu Á. Ở Pháp người ta cũng chén món này và được chế biến theo kiểu Tây. Đây không phải là một món ăn quá quái dị mà là một đặc sản cao cấp, thường xuất hiện trong các nhà hàng sang trọng và các quán ăn bình dân thì cũng phục vụ một cách bình thường. Đùi ếch được làm sạch, tẩm gia vị rồi chiên hoặc áp chảo với bơ, tỏi và rau mùi tây, tạo nên một món ăn vàng óng, thơm phức với thịt trắng mềm và ngọt thanh. Đùi ếch chiên có lịch sử lâu đời ở Pháp, đặc biệt gắn bó với vùng Dombes, một khu vực đầm lầy ở phía đông nam của nước Pháp. Vào thời kỳ Trung Cổ, ếch ở đây rất nhiều vô kể, đến mức người dân nghe thấy tiếng ộp ộp cả ngày lẫn đêm. Và khi thức ăn khan hiếm, họ bắt ếch để mà ăn, và phần đùi, phần nhiều thịt nhất, phần ngon nhất trở thành lựa chọn số 1. Ban đầu, đây là một món ăn dân dã của nông dân, nhưng qua thời gian, người Pháp đã nâng cấp nó để biến nó trở thành một đặc sản. Tương truyền, đùi ếch bắt đầu nổi tiếng từ thế kỷ 16 khi các đầu bếp cung đình thử chế biến nó cho giới quý tộc. Đến thế kỷ 19, món này xuất hiện trong các nhà hàng ở Paris, được phục vụ với bơ và rượu vang, khiến cả giới thượng lưu cũng phải mê mẩn. Thậm chí, trong những bữa tiệc lớn, đùi ếch được xem là món ăn tinh tế, thể hiện sự sáng tạo của ẩm thực Pháp. Ngày nay, đùi ếch hoang dã đã bị hạn chế, săn bắt để mà bảo vệ môi trường. Thế nên người Pháp đã nuôi ếch hoặc nhập khẩu từ Đông Âu và châu Á để đáp ứng nhu cầu về tiêu thụ ếch.
Nhưng ở vùng Donbass, người dân vẫn tự hào gọi đùi ếch là một món đặc sản của mình, đặc sản của đầm lầy. Món kế tiếp là một món ăn cho những ai gan dạ. Món này là một loại xúc xích truyền thống của Pháp, nhưng không phải là xúc xích bình thường. Nó được làm từ ruột lợn hoặc đôi khi là ruột bò, dạ dày và các phần nội tạng khác, trộn với gia vị như là muối, tiêu, hành tây và đôi khi là rượu trắng. Món này có vẻ như công thức gần giống với món dồi của Việt Nam hơn là các loại xúc xích của châu Âu. Điều làm món này trở nên nổi bật và đôi khi là khét tiếng, đó là mùi hương nặng đô của nó. Một mùi hương đặc trưng khó quên mà người chưa quen có thể sẽ chạy mất dép. Món này đã có lịch sử hàng trăm năm, bắt nguồn từ thời người Pháp phải tận dụng mọi phần của con vật để không lãng phí. Vào thời Trung Cổ, khi thịt đắt đỏ, nội tạng như ruột và dạ dày trở thành nguyên liệu chính cho người lao động. Họ nhồi cái phần lòng của con vật vào vỏ ruột, thêm gia vị rồi hun khói hoặc luộc. Thế là có món xúc xích vừa rẻ lại vừa no. Bạn đã bao giờ ăn nguyên đầu của một con bê hoặc một con lợn hay chưa? Ở Pháp có món đầu bê hầm. Đúng như tên gọi của nó, đây là món ăn được làm từ đầu của con bê, không thiếu một phần nào cả. Từ thịt má, lưỡi, não cho đến cả da. Đầu bê được làm sạch kỹ lưỡng, hầm hàng giờ với rau củ, thảo mộc và rượu vang, cho đến khi mọi thứ mềm nhừ, béo ngậy và tan trong miệng. Món này thường được ăn kèm với sốt, đặc biệt đây là một loại sốt làm từ trứng luộc, mù tạt, dưa chua và rau thơm, tạo ra sự cân bằng hoàn hảo giữa vị béo và vị chua thanh. Món này cũng có lịch sử lâu đời và một lần nữa nó bắt nguồn từ những ngày tháng khó khăn ở Pháp khi thức ăn không dư dả. Thời Trung Cổ hay sau chiến tranh, người dân phải tận dụng mọi phần của con vật để không lãng phí. Đầu bê nghe có vẻ khó nhằn lại là một kho báu. Thịt má mềm, thịt lưỡi thì rất béo, não lại rất là mịn, tất cả đều bổ dưỡng và cũng rất rẻ. Ở vùng Lyon, một trong những thủ phủ ẩm thực của Pháp, món đầu bê hầm trở thành đặc sản trong các quán ăn, nơi người ta tụ họp với nhau. Họ hầm đầu bê với hành tây, cà rốt, cần tây và gia vị, biến món ăn dân dã này trở thành một nghệ thuật ẩm thực. Thậm chí món này còn gắn với lịch sử chính trị. Cựu Tổng thống Pháp ông Jacques Chirac nổi tiếng vì yêu thích món đầu bê hầm và ông thường gọi món này trong các bữa tiệc. Từ món ăn của người nghèo, món này giờ đây xuất hiện trong cả những nhà hàng sang trọng, minh chứng cho tài năng của người Pháp trong việc nâng tầm nguyên liệu. Trong số những món ăn độc lạ nhất của người Pháp, có một món ăn mà người ta phải chùm khăn lên đầu sau đó mới dám ăn. Món này sẽ được viết riêng thành một video trong những câu chuyện tới. Câu hỏi được đặt ra là tại sao người Pháp lại đam mê những món ăn dị như là ốc sên, nội tạng hay là đùi ếch? Câu trả lời không nằm ở cái dạ dày của họ mà còn ở địa lý, văn hóa và những thứ làm nên chất Pháp. Đầu tiên nói về địa lý, Pháp có địa hình rất đa dạng. Họ có biển, có núi, có đồng cỏ, có đầm lầy. Ở Donbass, ếch nhiều đến mức nó kêu ộp ộp cả ngày. Thế là có món đùi ếch chiên, ngọt như là thịt gà. Ở Burgundy, ốc sên bò khắp đồng được nhặt về làm món ốc sên với bơ tỏi, rất sang chảnh. Vùng Normandy thì nuôi bò, dư dạ dày, thế là có món dạ dày hầm với rượu táo, rất đậm đà. Còn về văn hóa, người Pháp coi ăn uống là nghệ thuật với triết lý, nguyên liệu nào cũng xứng đáng, miễn là ngon. Xúc xích lòng có mùi nặng đô, nhưng ở Lyon họ ăn như kẹo. Các món gan ngỗng từng là món của vua chúa, bây giờ cũng là một món ở trong những bàn ăn quý tộc. Họ còn dùng hầu hết những phần của con vật, có lẽ là chỉ ngoại trừ lông và phân là không ăn được mà thôi. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt.